Xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn tiếp cái phần 2D Toolpath. Thì bài hôm nay chúng ta sẽ tập trung về cái phần Grid Smart Engraving Toolpath. Bài trước chúng ta đã học cái phần Bevel Carving. Ở trong bài học hôm nay thì cái phần đó tôi cũng có áp dụng trong cái bài này, mà các bạn chú ý. Ở cái phần mà tạo đường chạy dao thông minh này, tiếng Việt là tạo ra đường chạy dao thông minh, thì cái nó cũng xem giống như cái phần mà Grid Clearing Toolpath. Nhưng ở cái phần mà chạy dao thông minh này thì nó sẽ chọn được, nó sẽ tự biết được cái phần cắt gọt. Thì ở đây tôi sẽ bấm vào, tôi sẽ chọn, chúng ta chọn thẳng vào cái line mà kích thước của chúng ta luôn. Tại vì cái thằng này thì nó cắt rất là chuẩn. Đặt độ sâu cho nó. Chúng ta chọn mũi. Ở phần chạy mũi thì chúng ta cũng phải lưu ý là chúng ta muốn vát, chúng ta muốn chạy theo như thế nào nữa thì chúng ta sẽ chọn mũi tùy theo. Ở đây tôi hướng dẫn thì tôi sẽ chọn cái mũi thẳng để cho các bạn cũng dễ quan sát hơn. Đó, tại sao nó gọi là cái đường tạo ra chạy dao thông minh? Thì khi mà cái mũi phay khi mà chúng ta lập trình xong rồi thì cái mũi phay nó sẽ chạy. Đó, cái đường nó chạy này, nó cắt rất là đẹp cái chữ, nó cắt vòng theo cái đường như này thì nó rất là đẹp. Còn ở cái phần mà Grid ở cái phần công cụ này thì chúng ta sẽ không cắt được như ý như cái phần mà Smart Engraving. Đó, nó cắt vòng quanh rất là đẹp, có nghĩa là mình không phải sửa lại. Còn cái phần của cái phần Grid này thì nó Grid Cleansing này thì nó sẽ không được nét, chúng ta phải tạo thêm một cái line ngoài. Rồi từ đây bắt đầu chúng ta mới đó, chúng ta để ý kỹ đó, cái đường cắt dao của nó. Rồi chúng ta sẽ vào Toolpath Simulation, chúng ta nhấn vào. Cái mũi này mũi thẳng, thành ra cái đường nét cũng vuông góc ha. Bây giờ chúng ta sẽ áp dụng lại cái phần công cụ Grid Bevel Carving Toolpath này sang phần 2D. Đó, ở đây chúng tôi cho độ sâu là 2.5. Các bạn chọn một Carving 32 này, cắt một lần 2.5. Rồi tính toán yes. Rồi tiếp tục Simulator Toolpath. Đó, nó sẽ vát cái chữ như mình. Nếu trường hợp chúng ta không muốn xài công cụ này thì chúng ta
đặt cái con dao hình luôn. Khi nó ấy xong thì nó sẽ vát nghiêng như vậy luôn cho chúng ta. Nó như lúc đầu tôi nói cái sự khác biệt giữa Grid Smart Engraving và Grid Collision. Hai công cụ này nó sẽ khác nhau ở cái điểm đó. Đây, tôi bấm lại cái công cụ kia của cái hình kia, chúng ta sẽ thấy đó, nó chỉ có cắt theo một chiều thôi, có nghĩa là mũi nó sẽ đi rồi ăn rồi. Mũi nó sẽ ăn rồi, thành ra những khi mà mũi nó sẽ vấp vào đây này, tạo ra những cái đường xước, vấp dao ăn vào những cái chữ này, nó rất là xấu. Nhưng ở cái phần mà Grid Smart Evading này, có nghĩa là cái phần mà đường cắt dao thông minh này, thì nó sẽ cắt vòng quanh cái chữ đó, thì cái đường nó sẽ mịn hơn, nó không có bị vấp dao. Còn thằng này là vấp dao đó, chúng ta phải tạo một cái line bên ngoài của cái này thì nó không bị vấp dao. Đó, phải tạo một cái line bên ngoài như vậy thì nó không bị vấp dao ha. Rồi chúng ta cắt lại cái đường này giống như cái đường này luôn đó, cái đường này cắt vòng quanh. Đó, nếu như chúng ta chọn một cái con dao hình như vậy thì chúng ta phải tính toán cái điểm tâm của cái này tới đây là bao nhiêu. Còn nếu chúng ta chọn con dao thẳng như vậy thì nó không cần tính toán, chúng ta đã biết được cái ví dụ như cái mũi này 10 ly thì chúng ta đã biết được khi mà chúng ta vào toolpath chúng ta định dạng mũi thì chúng ta sẽ biết rằng là mũi đó, chọn mũi, trong quá trình chúng ta chọn mũi thì chúng ta sẽ chọn cái mũi 10 đó, chẳng hạn như mũi này, mũi 10. Còn như ở cái mũi hình này thì cái đầu này là 10 ly, từ bản này qua bên đây là 10 ly thì chúng ta cũng chọn nó là mũi 10, chúng ta không quan trọng là cái cốt nó là bao nhiêu nha. Đó, để khi mà chúng ta chọn vào đây thì nó sẽ hiểu được là cái phần ăn hết là 10, nó sẽ không ăn phạm xuống cái mặt bên nhiều. Khi chúng ta cắt như vậy thì nó vấp vào đây. Thực tế là nó vấp, như ở trong hình thì không thấy đâu, ở trong cái đường này là không có thấy, không thấy. Khi mà chúng ta đánh thực tế thì nó mới thấy cái đường vấp vô chữ. Còn riêng đặc biệt cái phần này thì không bị ha. Rồi, xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở bản